Nói về nhạc sĩ Hồng Vân thì cho đến nay có rất ít thông tin, cho dù ông là tác giả của nhiều ca khúc nhạc vàng nổi tiếng như Gió Lạnh Đêm Hè, Tạo Về Quê Hương, đặc biệt là Đồi Thông Hai Mộ. Ông tên thật là Trần Công Quý, nên cũng dùng bút danh Trần Quý trong các bài hát mang thương hiệu nghèo. Nhạc sĩ Hồng Vân sinh ra ở miền Bắc và di cư vào sống ở Đà Lạt từ năm 1954 đến năm 1960. Tại đây, ông bị hấp dẫn bởi câu chuyện tình bi thảm bên Đồi Thông Hồ Than Thở, nên sau khi vào Sài Gòn đã sáng tác nhạc phẩm Đồi Thông Hai Mộ. Và chính ca khúc này đã làm sống động thêm cho câu chuyện tình ở xứ lạnh mà ai sống ở Đà Lạt cũng đều biết đến. Có đến hai câu chuyện khác nhau kể về Đồi Thông Hai Mộ, và cũng có một số chuyện tam sao tắt bản, nhưng được công nhận chính thức và được khẳng định có thật là chuyện tình xảy ra vào năm 1956. Vũ Minh Tâm quê ở Vĩnh Long, theo học trường Võ Bị Quốc gia Đà Lạt, còn Lê Thị Thảo là giáo viên trường nữ Bùi Thị Xuân. Họ gặp nhau bên Hồ Than Thở và đem lòng yêu thương. Thời gian trôi qua, tình cảm của cả hai nảy nở thắm thiết và họ thề nguyện sẽ kết duyên vợ chồng. Tuy nhiên, vì sự phong kiến của gia đình Tâm mà tình yêu gặp trắc trở. Hoàn cảnh của Thảo cũng rất khó khăn. Cô là trẻ mồ côi, được các nữ tu nhà thờ nuôi dạy từ nhỏ. Còn Tâm là con trai độc nhất trong gia đình giàu có ở Vĩnh Long. Vì không môn đăng hộ đối, nên gia đình của anh ra sức ngăn cấm. Ngày Tâm tốt nghiệp trường Võ Bị Đà Lạt, gia đình bắt anh phải kết hôn cùng một người con gái khác tại quê nhà. Dù không yêu, nhưng vì chữ hiếu, vì nghĩa vụ với gia đình, chàng đành phải nghe theo và rời xa Thảo, rời xứ lạnh Đà Lạt để về lấy vợ, nhưng trong lòng vẫn luôn nghĩ về nàng. Khi biết tin Tâm đã có gia đình, Thảo như rơi vào tuyệt vọng, thế giới như sụp đổ trước mắt. Trong một buổi chiều buồn, với nỗi đau tận cùng, cô đã kết thúc cuộc đời mình xuống lòng hồ nước Giá Lạnh. Người dân sau đó phát hiện ra nàng và chôn ở cạnh Hồ Than Thở, nơi cô gặp gỡ mối tình của cuộc đời và cũng là nơi cô kết thúc cuộc sống ngắn ngủi của mình. Sau đó chàng sĩ quan xung phong ra tiền tuyến để chiến đấu. Trong một lần lâm trận, anh bị thương rất nặng. Biết mình không qua khỏi, chút hơi tàn, Tâm nhờ bạn bè đưa thi thể về Đà Lạt, chôn cạnh người yêu và làm cho hai người một tấm bia chung. Viết lên đó những dòng thơ trong cuốn nhật ký của anh để trọn tình nghĩa với người anh yêu. Nước biếc non xanh dù biến đổi, mối tình chung thủy thảo trong tâm. Chiều chưa xuống mà nắng vàng vội tắt, đêm chưa về mà cỏ đã đầm sương, cả núi rừng nhắm lệ tiếc thương, cho mối tình ngang trái đôi uyên ương không thành. Cuộc tình đẹp với những lời thề nguyện son sắt đã kết thúc bi thương chỉ vì sự khác biệt của hoàn cảnh. Nhưng mộ chàng chỉ được ở cạnh nàng trong thời gian ngắn mà thôi, vì sau đó gia đình anh đã đến bốc mộ về quê an táng. Lời xưa thầy ước cuối cùng cũng không trọn vẹn. Sau này vì tiếc thương cho chuyện tình của hai người, nên người dân đã xây một ngôi mộ gió để hoàn thành di nguyện của người xưa. Qua bao năm rêu xanh phủ che kín, âm u chẳng nhang khói. Chờ xua chi trên cây còn là úa, lá xanh kia rụng rồi. Tin nhưng thôi đã mất còn đâu.
gặp rõ chàng tương tư. Bao đêm về bên anh vắng đi từ đây, rồi một chàng đã được ở cạnh nàng như lời xưa thề ước. Năm hiu hắt đến ngàn thu an giấc dưới mộ sâu đất cô. Qua bao năm gieo xanh phụ che kín âm u chẳng nhàng khói. Trời suy chi trên cây còn lá của lá xanh kia rụng trời suy chi trên cây còn lá úa lá xanh kia.